everyone, welcome back to my channel. Today we are going to prepare rice chicken drumstick for children in my village. So now I tell you ingredient today we have chicken drumstick 6 kg and rice. So now get started with us. Lạ tóc do tên lạ đôi ta thuyền lạ ai mà chuyện này có chút lạ đây mình đại tiền nào cũng cho ta có mặt cho máy cho nó lên á, cái bài lại như thế. Thế garlic, pork powder, ngồi icy. Sugar, salt, fish sauce, oyster sauce. Dark soy sauce. Okay, now I start marinate chicken drumstick.
I keep it 20 minutes. Soybean oil. Nè con này. Ốc cơn hả? Đập chất cho dài. Thắng đã cho hơn thắng này. Rồi gì? Dạ. Nè con này. Hay miền thăng đã. Nè con này, bài chờ nè cái mấy. Hai mấy con sắp thóc này. Ngồi chặt thấy. Ban thấy lụa. Nè. Đấy lụa đấy. Nè cái bài chiên tới vật sạch thông thông nè con này. Nè màu sạch vậy. Con phân phơi. Nè con này. Sạch là phân phơi mòn là chiên tới sạch. Cái bài chờ. Mấy. Đấy không như vậy. Con không phải là ớt à? Sẽ đây trương về về. Bye bye Cúc Mai ơi. Chia. Cha mình nó mình quạt mà do đo té và hai chia chật đập nhẹ đấy. Okay, bye bye. Hay đó chị chưa hóa đơn nữa. Nông nghiệp bán màu. Chè.
Ê, này nó kẹt một lần. Căn lâm. Chào thì lui ra thôi. Nè, tất khởi bên này. Bao bên nào tất khởi à, tất khởi mới tiền. Bao khi tôi ôi nó thấy muối. Nỡ hay nói à. Hay luôn nó Việt Hiên màu. Sao nó mà. Phở phèm thằng tôiจะให้muốiตัวmu้ยก็เป็นมุ้ยแล้วเผลอมาเยอะมุ้นมาก่อนเผลอไปมันนะแกบ้าอัดสปรีมีสปรีคลาสปรีอัดสปรีจะมาโยกแล้วก็นักใส่นั่งมือที่โดมเขาหน่อนั่งคนมือจะมือจะเปรี้ยวยกซ้ำยกให้เนี่ยตัวก้นอ่ะ Nêu cho hai. มือจะเฉียนะก็นะไหนตักหาอันนี้ใบจะเอาตัวกันนะ Mấy nhưng mà con nên là này mình.ตักนี่ตักยังใบ Lao qua. ใบยังใบหรอ Con nên mình. ยังก็ได้ตรงเนี้ยนะโอเคยังก็ได้ตกมวยtôi nó có mà ơn nó mất ăn đi này cho dây bòn dây thế nè ăn tay mà Không ba cái thằng quá rồi. Hãy mua bị khinh lắm. Anh thấy có chạy ra nè. Mai đây nè. là trường nó có Nè kia à? phía con điện đi về Ê, hai sao chị? Cái là con mình ăn rồi một cái. Cái ba cá đó. Cái mình cũng cột ra. đây Con này ăn nhà mày. Sao trái? Ai Trương này miên ơn tôi chứ, Trương này đâu có nông miên ơn tôi chứ. Mình, bài Trương là bên hạt nhây. Bài bảo miên bài hạt nhây à? Dạ. Hạt nhây sao vậy kìa? Sạch ngon. Kia rồi? Dạ. Ok. Nhưng bài hạt nhây sạch ngon á, tên nhà chân nhâm tao đây. Dạ. Ok. Ngon lắm. ui tiền thôi con này lên con này chẳng tết khởi được rồi tết khởi bây giờ miên cái đó Mùi đây à? Dạ, mùi đây hả? mùi phi bay Nó thành mùi. buôn ram mùi nè ta mùi nè tá nè mình Mày cắt mùi nè. Bài nghịch ẩm. chú Một ấu nào cắt bài được nha. ta